Thẩm Thiên Diệp là con gái của mối tình đầu của ba tôi. Sau khi cha mẹ cô ấy qua đời, ba tôi nhân từ giang tay cưu mang một đứa trẻ không nhà không cửa. Ban đầu tôi đã thề độc luôn, đời này nhất định phải chỉnh cho cô ta sống không bằng chết. Cho đến khi tôi phát hiện ra ánh mắt của người ba đạo mạo, nghiêm chỉnh, lúc nào cũng tỏ ra đứng đắn của tôi. Nhìn Thẩm Thiên Diệp ngày càng không ổn, không phải kiểu bố thương con, mà là kiểu bố đang hồi tưởng thanh xuân. Thẩm Thiên Diệp giống mẹ cô ấy đến mức đáng sợ. Tôi đã từng thấy ảnh mẹ cô ấy rồi nằm trong lớp ngăn bí mật của ví tiền ba tôi. Năm tôi 8 tuổi, mẹ tôi ngoại tình với huấn luyện viên thể hình. Hai người cãi nhau long trời lở đất, đến mức mẹ tôi giật phát ví tiền của ba, lôi tấm ảnh kia ra, thẳng tay ném vào mặt ông ấy, vừa ném vừa gào, anh còn dám nói tôi. Trong lòng anh từ đầu đến cuối vẫn giấu một người khác, chúng ta huề. Sau đó thì, người lớn đánh nhau, cảnh tượng rất không phù hợp với trẻ vị thành niên. Trong lúc họ vật lộn, tôi lén nhặt tấm ảnh kia lên nhìn một cái. Trong ảnh là một người phụ nữ có đôi mắt hồ ly cong cong, ánh cười như nước, như thể sắp bước ra khỏi khung hình đến nơi. Hình ảnh ấy quá khắc sâu đến mức, ngay từ cái nhìn đầu tiên khi tôi gặp Thẩm Thiên Diệp, tôi đã biết cô ấy là con gái của ai. Đó là một buổi chiều rất đỗi bình thường. Tôi tan học về nhà, vừa mở cửa đã thấy Thẩm Thiên Diệp mặc một chiếc váy trắng, ngồi ngay ngắn trên ghế sofa phòng khách nhà tôi. Lúc đó tôi chưa nhìn rõ mặt cô ấy, chỉ thấy Phó Vĩ Nghiệp, ba tôi, đang ngồi đối diện, cười đến mức mặt mày muốn nở hoa, hai tay nâng một đĩa dâu tây đã rửa sạch, giọng điệu nịnh nọt, "Thiên Diệp à, con có thích ăn dâu tây không?" Xin nhấn mạnh, lúc ấy ba mẹ tôi đã ly hôn 3 năm rồi, nguyên nhân thì khỏi nói cũng biết mẹ tôi chạy theo huấn luyện viên thể hình kia, ba tôi thì ngoài kia ong bướm đầy đàn, ai cũng muốn giành xuất mẹ kế hợp pháp. Thế nên, khi chưa thấy mặt Thẩm Thiên Diệp, trong đầu tôi đã tự động bật chế độ suy luận, lại một gì mới nữa đây mà. Tôi bực đến mức sầm mặt, đóng cửa cái rầm. Tiếng động quá lớn khiến Thẩm Thiên Diệp đang ngồi trên sofa ngẩng đầu nhìn về phía tôi, và đúng lúc đó, tôi mới phát hiện ra cô ấy chỉ là một đứa nhóc trạc tuổi tôi. 12 tuổi, Thẩm Thiên Diệp có đường nét giống mẹ mình như đúc, cằm nhọn, đôi mắt hồ ly còn chưa trưởng thành nhưng đã lộ ra vài phần câu hồn đoạt phách. Chỉ có điều, khác với người mẹ lúc nào cũng ánh lên ý cười trong ảnh, trên người cô ấy đã mang sẵn một loại khí chất xa cách, lạnh lùng, kêu người lạ chớ lại gần. Phó Vĩ Nghiệp nhìn tôi đầy lúng túng, đứng bật dậy, ho khan 2 tiếng rồi nói, "Xinh xinh, đây là Thẩm Thiên Diệp, sau này chính là người một nhà rồi, phải sống hòa thuận với nhau, biết chưa?" Tôi đứng đó, nhìn cô bé váy trắng trước mặt, trong đầu chỉ có một suy nghĩ duy nhất, người một nhà cái gì chứ? Cái nhà này hình như sắp náo nhiệt lắm rồi. Phản ứng của tôi là cười lạnh một tiếng về phía Thẩm Thiên Diệp, rồi quay sang nhìn Phó Vĩ Nghiệp, không chút khách sáo mà nói thẳng, "Ba bị nghiện nhặt rác à? Loại mèo chó gì cũng lôi về nhà được hết vậy?" Sắc mặt Phó Vĩ Nghiệp lập tức trầm xuống, ông mắng tôi là nói chuyện không có giáo dục. Tôi liếc sang Thẩm Thiên Diệp, cô ấy cúi đầu, rũ mắt ngồi yên trên sofa, mái tóc đen dài buông xuống như thác, che khuất nửa khuôn mặt, vai gầy mảnh, thân hình đơn bạc, gió thổi mạnh chút chắc cũng bay, giống như những lời nhắm vào mình của tôi. Cô ấy chẳng hề nghe thấy. Tôi hừ lạnh một tiếng, sập cửa bỏ đi. Cha của Thẩm Thiên Diệp chết sớm, mẹ cô ấy thì đốt than tự sát, cả thế giới chỉ còn lại một mình cô ấy, một đứa trẻ cô độc đến mức đáng thương. Ba tôi nhận nuôi cô ấy, nhưng ba tôi là thương nhân, mà thương nhân thì, nói cho văn vẻ là danh nhân, nói thẳng ra là gian thương. Ông ta thường xuyên dạy tôi một câu, "Xinh xinh, làm người tuyệt đối đừng để mình chịu thiệt, hiểu chưa?" Vậy nên chuyện ông ta chịu thiệt, tốt bụng nhận nuôi Thẩm Thiên Diệp, tuyệt đối không phải vì lòng nhân ái, mà là vì mẹ của Thẩm Thiên Diệp chính là mối tình đầu của ông ta. Mỗi một người đàn ông trung niên đã công thành danh toại, dù sau này có bị xã hội mài giũa trơn nhẵn đến mức nào, thì trong tim vẫn luôn có một góc sạch sẽ, dành riêng cho ánh trăng trắng của thời niên thiếu. Mà ánh trăng đã chết thì càng đáng sợ hơn, bởi vì vầng trăng ấy sẽ mãi mãi treo trên bầu trời, không bao giờ có ngày lặn xuống, không bao giờ sụp đổ, không bao giờ làm người ta vỡ mộng. Vậy nên, ba tôi chăm sóc con gái của ánh trăng trắng ấy còn tận tâm hơn cả chăm sóc con gái ruột của mình. Ông ta tốn không ít công sức, chuyển Thẩm Thiên Diệp vào trường của tôi. Ngôi trường tôi đang học là trường có đội ngũ giáo viên top đầu toàn tỉnh, muốn chuyển vào phải có thi đầu vào, thành tích học tập nghiêm ngặt, xếp hạng lịch sử rõ ràng. Mà bài thi đầu vào của Thẩm Thiên Diệp là tôi chấm, bởi vì tôi là học sinh lớp thực nghiệm, là đệ tử ruột được cưng nhất, nữ mà toán học trong trường. Quan hệ kiểu gì à? Kiểu Chu Chỉ Nhược đối với Diệt Tuyệt Sư Thái ấy. Tôi nhìn bài làm của Thẩm Thiên Diệp, nhưng phương trình đơn giản nhất cô ấy cũng làm toang hoác, sai bè bét không cứu nổi. Cả tờ giấy chi chít dấu x đỏ chói, điểm số thảm hại, 35 điểm. Tôi nhìn bài thi, trong đầu chỉ có một suy nghĩ, đúng là giống mẹ cô ta thật. Một cái bình hoa xinh đẹp, nhưng trông giống, vậy mà cô ấy vẫn thuận lợi nhập học. Nghi cũng không khó đoán Phó Vĩ Nghiệp đã bỏ ra bao nhiêu tiền cho vụ này. Ngày trước khi chuyển trường, Phó Vĩ Nghiệp gọi tôi lại, giọng điệu không cho phép từ chối, "Phó xinh xinh, ngày đầu tiên Thẩm Thiên Diệp nhập học, con phải chăm sóc bạn cho tốt, hiểu chưa?" Tôi nghe xong cười trong lòng, "Chăm sóc à? Ba yên tâm, con sẽ chăm sóc rất kỹ." Tôi nhấc mắt liếc sang Thẩm Thiên Diệp đang đứng im lặng phía sau ba tôi, khóe môi nhếch lên một nụ cười lạnh, "Có ba lo cho cô ta là đủ rồi, siêu năng lực của ba chẳng phải chuyện gì cũng giải quyết được sao?" Nói xong, tôi xoay người đi thẳng ra cửa, bởi vì tôi đã hẹn với bạn học tham gia cuộc thi bàn tính.
Thực ra tôi và Thẩm Thiên Diệp rất ít khi tiếp xúc. Tôi không thích cô ấy, nhưng cũng chẳng rảnh rỗi đến mức phải nhắm vào cô ấy. Đối với tôi, cô ấy giống như một ký sinh trùng trong nhà nhìn thì trứng mắt thật, nhưng về bản chất, không đáng để tôi bận tâm. Ba tôi bảo tôi phải chăm sóc cô ấy. Tôi chỉ thấy buồn cười trong lòng. Tôi không bắt nạt cô ta, đã là tôi rộng lượng lắm rồi. Sau khi Thẩm Thiên Diệp ổn định chỗ ở không bao lâu, Phó Vĩ Nghiệp liền trở về bộ dạng cũ. Ngày không về nhà, đêm cũng không về nhà. Bên ngoài ông ta có xã giao, làm ăn và cả tình nhân. Tóm lại, con cái đối với ông ta vốn không quan trọng, cũng chẳng cần quan tâm nhiều, chỉ cần không chết, còn sống là được. Vậy nên trong suốt một khoảng thời gian rất dài, trong căn nhà này chỉ có tôi và Thẩm Thiên Diệp. Có lẽ cô ấy biết tôi không thích mình, nên Thẩm Thiên Diệp rất biết điều. Trong ngôi nhà này, cô ấy giống như một bóng ma thoát ẩn thoát hiện, không cần thiết thì tuyệt đối không xuất hiện trước mặt tôi. Sự cân bằng ấy bị phá vỡ. Vào ngày tôi bị sốt, hôm đó tôi cùng bạn bè đi dã ngoại về. Có lẽ do không chú ý mặc đủ ấm, bị gió thổi lạnh người. Tôi về đến nhà, cổ họng đã bắt đầu ngứa ngáy, tôi ho khan liên tục. Lúc đó, Thẩm Thiên Diệp yên lặng liếc nhìn tôi một cái. Sau đó, tôi vào phòng nghỉ ngơi. Nửa đầu đêm, tôi bắt đầu phát sốt. Trong cơn mơ màng, tôi mơ hồ nhận ra mình đang sốt, nhưng vẫn cố chấp nghĩ, chắc dáng chịu chút là qua thôi. Đến nửa đêm về sáng, cảm giác khó chịu đã vượt qua giới hạn chịu đựng. Tôi muốn xuống giường uống chút nước ấm, vừa choáng váng bước xuống đất, chân đã mềm nhũn. Bịch, tôi ngã thẳng xuống sàn. Đầu đập mạnh vào cạnh tủ đầu giường, phát ra một tiếng cốp cực lớn. Tôi nằm đó rất lâu, không thể bò dậy nổi. Cách âm trong nhà vốn khá tốt, nhưng trong cơn mê man, tôi vẫn nghe thấy tiếng gõ cửa. 3 tiếng, rất lịch sự. Sau đó là giọng nói lạnh và trong trẻo của Thẩm Thiên Diệp vang lên ngoài cửa. Phó Sinh Sinh, cậu không sao chứ? Ý thức của tôi vừa kịp chạm tới câu hỏi ấy thì tối sầm lại. Tôi ngất đi. Khi tỉnh lại, tôi phát hiện mình đang nằm trong phòng ngủ. Trên mu bàn tay cắm kim truyền, thuốc nhỏ giọt đều đều, chắc là Thẩm Thiên Diệp đã ra ngoài tìm bác sĩ. Cô ấy ngồi bên mép giường tôi, có lẽ suốt cả đêm đều ngồi trên chiếc sofa cạnh giường, ánh mắt chăm chăm nhìn chai truyền, dáng vẻ vừa căng thẳng vừa thất thần, như đang trong một thứ gì đó cực kỳ quan trọng. Tôi nhìn nghiêng mặt cô ấy, hàng mi dài cong xuống, sống mũi thẳng, mái tóc đen dày rũ gọn sau tai, đường nét nơi khóe mắt nhìn nghiêng, đẹp đến mức không hợp lý. Tôi nhìn cô ấy rất lâu, lâu đến mức chính chủ cũng phát hiện ra. Thẩm Thiên Diệp giật mình, quay đầu lại bắt gặp ánh mắt tôi đang soi xét mình, hơi khựng một chút, rồi nhỏ giọng giải thích. Tối qua cậu sốt đến 40 độ, tôi nghe thấy tiếng ngã, gọi mãi không ai đáp nên tôi tự ý vào phòng, mong cậu đừng để bụng. Đó là câu nói đầu tiên cô ấy nói với tôi kể từ khi bước chân vào căn nhà này. Tôi bỗng thấy mình đúng là kẻ không biết điều. Nếu tối qua cô ấy không xen vào chuyện của tôi, thì giờ này hoặc là tôi đã thành xác, hoặc là não bị sốt đến hỏng luôn rồi. Cổ họng tôi khàn đặc, mở miệng cũng thấy đau. Cảm ơn. Cô ấy nhìn tôi, không hiểu vì sao lại cười rất nhẹ một cái. Nụ cười thoáng qua, như chưa từng xuất hiện. Lúc ấy tôi mới nhận ra giọng mình vì sốt mà đã khàn đến mức không giống người bình thường. Có lẽ cô ấy cho rằng tôi không thích việc cô ấy xuất hiện trong phòng mình, nên rất nhanh đã nhẹ tay nhẹ chân rời đi. Trong nhà vốn có một người giúp việc, nhưng sau đó bà ấy xin nghỉ, về quê trông cháu. Tính tôi vốn lạnh nhạt, già dặn hơn tuổi, cũng không sợ trong nhà thiếu người. Hơn nữa tôi không thích người lạ ra vào, mà để xây dựng lại quan hệ mới thì quá tốn thời gian. Thế nên tôi nói với Phó Vĩ Nghiệp rằng không cần thuê người giúp việc nữa. Ông ta cũng chẳng buồn để tâm, thế là thôi. Trong lúc chuyển nước, tôi còn nghĩ thầm, hay là vẫn nên thuê một người làm theo giờ, để phóng lúc ốm đau. Nhưng đến khi chuyển nước xong, ra khỏi phòng tôi lập tức bỏ ngay ý định đó. Thẩm Thiên Diệp đã đi học rồi. Trên bàn ăn là một bát chảo nấu rất đặc, vài món rau muối thanh đạm, dễ ăn và một tờ giấy nhắn. Tôi đã xin nghỉ học giúp cậu, chào nhớ ăn lúc còn nóng, thuốc uống đúng giờ. Tôi cầm tờ giấy đó, ánh mắt lần lượt dừng lại trên bát cháo, mấy vỉ thuốc đặt ngay ngắn bên cạnh và cả cốc nước ấm đã rót sẵn. Trong lòng bỗng nhiên, không biết gọi tên cảm giác này là gì. Có lẽ vì được chăm sóc tử tế, cũng có lẽ vì có người thật sự để ý đến sống chết của tôi. Cơn cảm cúm của tôi khỏi rất nhanh, nhanh đến mức tôi bắt đầu cảm thấy sự tồn tại của Thẩm Thiên Diệp trong căn nhà này hình như không còn chướng mắt như tôi từng nghĩ nữa. Tôi không phải kiểu trẻ con khát khao sự quan tâm của cha, cũng không hề ghen tị việc Phó Vĩ Nghiệp bỏ ra nhiều thời gian và tâm sức hơn để chăm sóc Thẩm Thiên Diệp. Vậy nên sau khi tôi nợ cô ấy một ân tình, giữa chúng tôi hình thành một trạng thái rất kỳ lạ, nước sông không phạm nước giếng, một kiểu bình yên miễn cưỡng nhưng ổn định. Tôi từng nghĩ, liệu Thẩm Thiên Diệp có phải đang cố lấy lòng tôi hay không? Nhưng ngoại trừ đêm đó, cô ấy chưa từng nhắc lại chuyện này, cũng chưa từng bước quá giới hạn nửa bước trước mặt tôi. Cô ấy vẫn vậy lạnh nhạt, ít nói, sống trong căn nhà này như một bóng ma biết điều. Cho đến khi tôi phát hiện ra cô ấy đang bị quấy rối. Tôi và Thẩm Thiên Diệp không học cùng lớp. Lớp của cô ấy là loại lớp mà chỉ cần có tiền là vào được tập hợp đủ loại cậu ấm cô chiêu, thành tích kém, nhân phẩm cũng kém nốt. Trong trường, lớp đó có một cái tên rất chuẩn chỉnh, lớp sâu bọ. Lần đó tôi gặp Thẩm Thiên Diệp ở trường, là tại nhà kho dụng cụ bóng chuyền. Một nam sinh chặn cô ấy ở góc tường, tay chân không mấy đứng đắn. Tôi đứng ở cửa, nhìn thấy bàn tay kia đã đưa sát đến mặt cô ấy, mà Thẩm Thiên Diệp vẫn đứng yên ở đó, vẻ mặt lạnh lùng đến mức nếu không phải trong mắt cô ấy có sự chán ghét rõ ràng, lông mày nhíu chặt lại, tôi còn tưởng cô ấy đang yêu sớm. Tôi không nói gì,
chỉ ném thẳng quả bóng chuyền trong tay qua. Bộp, nam sinh kia bị cắt ngang khó chịu quay đầu lại, nhưng khi thấy là tôi, vẻ hung hăng trên mặt hắn biến mất rất nhanh, thay vào đó là một nụ cười hứng thú. Phó Sinh Sinh à, học sinh ưu tú tầng cao nhất kim tự tháp, cũng thích lo chuyện bao đồng sao? Hắn biết tôi, trong trường, người biết tôi rất nhiều, tôi không biết hắn, mà cũng không cần biết. Tôi không đáp lại nụ cười cợt nhả đó, chỉ lạnh lùng giơ một ngón tay lên. Tôi đếm đến 3, cút, 1, 2, chứ ba còn chưa kịp thốt ra, nam sinh kia đã giơ hai tay đầu hàng, vừa lùi vừa nói, rồi, đi ngay đây. Hắn quay người bỏ đi. Sau khi hắn đi rồi, tôi phát hỏa với Thẩm Thiên Diệp. Tôi là kiểu người càng giận thì giọng càng bình thản. Tôi nhìn cô ấy, nói bằng giọng lạnh đến mức không gợn sóng, cậu là heo à, bị quấy rối mà cũng không biết từ chối, không biết phản kháng. Cô ấy đứng đó, mặc đồng phục học sinh. Tôi chưa từng thấy ai có thể mặc bộ đồng phục này đẹp đến vậy. Giống như rất lâu trước kia, tôi từng liếc thấy bạn cùng bà lén xem một bộ phim Hàn tên là Sunny. Trong một khung hình thoáng qua, nhân vật do nữ diễn viên đóng vai mặc áo len đỏ, đứng trên ban công nhìn xuống. Chỉ một cái liếc mắt thôi nhưng cảm giác kinh diễm ấy, tôi nhớ mãi không quên. Thẩm Thiên Diệp không giống nữ diễn viên đó, nhưng khí chất thì giống nhau đến lạ. Nghe tôi hỏi, cô ấy chỉ giơ tay chỉ lên trần nhà. Ở đây có camera, rồi cô ấy nói tiếp, giọng vẫn rất bình tĩnh. Tôi định lấy băng giám sát, mang đi tìm thầy chủ nhiệm. Ngừng một chút, cô ấy bổ sung thêm một câu, không thể đánh người, sẽ gây rắc rối cho cậu và cho gia đình cậu. Câu nói đó rơi xuống, không nặng, không kịch tính, nhưng lần đầu tiên tôi nhận ra Thẩm Thiên Diệp không phải là người yếu đuối như tôi tưởng. Cô ấy chỉ là đang lựa chọn cách tự bảo vệ mình khác tôi mà thôi. Tôi không nói gì, quay người rời đi. Mai đến sau này, tôi mới biết Thẩm Thiên Diệp đang bị bạo lực học đường. Cô ấy mang đoạn video nam sinh kia quấy rối mình đưa cho giáo viên. Nam sinh đó bị mời phụ huynh, lại là loại sĩ diện cao, nhà còn có chút tiền. Trong cơn xấu hổ hóa giận, hắn bắt đầu nhắm thẳng vào Thẩm Thiên Diệp, kéo theo cả mấy nữ sinh cùng lớp cô ấy. Thời điểm đó, trường học không giống bây giờ, con gái xinh đẹp không được gọi là mỹ nữ, cũng chẳng có ai giản dính đáng yêu. Xinh đẹp, ở trường học khi ấy, là một thứ tội lỗi nguyên thủy, ghen ghét, nghi kỵ, những lời đồn ác ý, ánh mắt săm soi, bẩn thỉu, tất cả đều trút lên người kẻ được gọi là mỹ nhân. Bọn họ muốn kéo cô ấy xuống bùn, để rồi có thể đứng từ trên cao, đạo mạo nói một câu, tôi đã bảo rồi mà, nó là loại đó, cậu không tin thì thôi. Hôm đó, Thẩm Thiên Diệp về nhà muộn hơn thường lệ 1 tiếng. Lúc ấy tôi đang úp mì gói. Từ khi Thẩm Thiên Diệp đến, cơm trong nhà đều do cô ấy nấu. Tay nghề rất khá, chỉ là mấy món xào đơn giản thôi mà cũng làm được đủ sắc đủ hương đủ vị. Đây cũng là một trong những lý do khiến độ nhẫn nại của tôi với cô ấy cao bất thường. Nghe thấy tiếng mở cửa, trong làn hơi nước mờ mịt mùi mì, tôi ngẩng đầu nhìn về phía cửa. Rồi tôi thấy Thẩm Thiên Diệp đứng đó, mái tóc rối tung, như thể bị chó gặm qua một lượt, không còn hình dạng gì. Cô ấy đỡ nguyên cái đầu như vậy đứng ở cửa, trên mặt là một dấu bàn tay đỏ rực, rõ ràng đến chói mắt. Phần da lộ ra bên ngoài lốm đốm những vết chảy xước, bầm tím chồng chéo. Chỉ cần nhìn thôi cũng đủ biết cô ấy đã bị đánh nặng đến mức nào. Tôi khẽ nhíu mày, nhưng biểu cảm của cô ấy vẫn lạnh nhạt, xa cách như thường. Ánh mắt lướt qua gói mì trong tay tôi, về những vết thương trên người mình, cô ấy không nhắc nửa chữ. Ngừng một chút, cô ấy dùng giọng điệu tự nhiên như mọi ngày mà nói, mì gói không tốt cho sức khỏe, để tôi nấu mì cho cậu nhé. Tôi không đáp, không biết tôi đã từng nói chưa, thử tôi thích nhất trên người Thẩm Thiên Diệp chính là mái tóc của cô ấy. Tôi đặt chiếc đĩa xuống, từ trên xuống dưới đánh giá cô ấy một lượt, may mà quần áo vẫn còn nguyên. Sắc mặt tôi bình tĩnh đến cực điểm, bình tĩnh đến mức chính tôi cũng cảm thấy mình hình như vừa cười. Tôi nhìn cô ấy, dùng giọng điệu phẳng lặng hỏi, là ai làm? Hồi còn rất nhỏ, khi ba mẹ tôi vẫn chưa ly hôn, mẹ từng dẫn tôi theo khi đi làm móng cùng mấy người bạn đánh bài của bà. Có lần, mẹ vừa làm móng vừa liếc tôi bằng ánh mắt chê chán, quay sang than thở với bài hữu, con bé này chẳng biết giống ai nữa. Tuổi còn nhỏ mà làm gì cũng trầm như nước chết, không nói không cười, chẳng giống trẻ con chút nào, giống hệt một con sói, ý thức lãnh địa mạnh kinh khủng. Ba con kể, lần trước tôi lỡ tay làm rơi một cái mô hình của nó chỉ đứng đó, không nói gì, nhìn tôi bằng ánh mắt lạnh ngắt, suýt thì dọa tôi chết khiếp. Mẹ tôi nói, không sai, tôi quả thật có ý thức lãnh địa rất mạnh, thứ gì đã bị tôi cho vào phạm sáo của mình thì chính là vùng bảo hộ, không cần biết tôi thích hay ghét thứ đó, người khác đụng vào đều là xâm phạm, mà Thẩm Thiên Diệp sống trong nhà tôi thì chính là người của tôi, còn tôi, thứ tôi ghét nhất trên đời này là bị xâm phạm. Vậy nên sáng hôm sau khi tôi đọc xong bài tiếng Anh buổi sáng trên loa phát thanh trường, tôi không quay về lớp mình. Tôi đi dọc theo cầu thang từng tầng một, rồi lịch sự gõ cửa lớp học của Thẩm Thiên Diệp, lớp mà chỉ cần có tiền mới được vào học. Cả lớp ngẩng đầu nhìn tôi, ánh mắt vừa tò mò, vừa dè chừng. Không có gì lạ, tôi là truyền thuyết của trường, học sinh giỏi đứng trên đỉnh kim tự tháp, bông hoa cao lãnh, còn bọn họ là đám dùng tiền đổi chỗ ngồi. Giữa chúng tôi vốn dĩ không nên có giao điểm. Tôi mỉm cười, lịch sự xin phép giáo viên, rồi bước thẳng vào lớp. Đi tới trước bàn của nam sinh mà tôi còn nhớ rất rõ. Tôi hỏi, giọng bình thản, cái tát trên mặt Thẩm Thiên Diệp, là cậu đánh à? Hắn cười nhạt, là tao đánh đấy. Thì sao, con đi đó. Hắn chưa kịp nói hết câu, tôi túm tóc hắn, kéo mạnh lên. Hắn cao hơn tôi, da đầu bị giật đau đến méo mặt,
theo phản xạ vùng vẫy, một tay hắn vung lên định đánh tôi bắt gọn cổ tay hắn, bẻ ngược ra sau không chút do dự, rắc, tiếng xương khớp va vào nhau khô khốc, trong tiếng thét như heo bị chọc tiết của hắn, tôi dùng chính cánh tay đã chật khớp đó tát thẳng lên mặt hắn. Sau đó co gối, đánh mạnh vào bụng dưới. Quên nói, tôi không chỉ học giỏi, tôi còn tập taekwondo suốt 6 năm. Tiếp theo là đứa con gái đã cắt tóc Thẩm Thiên Diệp đến mức như bị chó gặm. Tôi nắm tóc nó, kéo thẳng từ bàn học lên bục giảng, rồi tôi lấy chiếc kéo treo ở khu đồ dùng học tập, từ chân tóc cắt từng lọn một, cả lớp đơ ra như tượng, chỉ biết đứng ngây người nhìn. Có lẽ họ nghĩ, học sinh giỏi thì chỉ biết đọc sách thôi. Tôi ấn đầu con bé đó, giữa vô số ánh mắt, mỉm cười rất đúng mực, giọng nói nhẹ nhàng đến mức lịch sự. Mọi người đều biết tôi chứ, Phó Sinh Sinh, hôm nay coi như giết gà dọa khỉ, còn ai dám bắt nạt Thẩm Thiên Diệp nữa không? Trong sự im lặng chết chóc, tôi nhìn thấy trong ánh mắt họ khi nhìn tôi là kính sợ, là hoảng hốt, là khoảnh khắc bọn họ chợt hiểu ra mình đã chọc nhầm người. Tôi buông tay khỏi mái tóc trong tay, xoay người, bước thẳng ra cửa. Thẩm Thiên Diệp đứng lặng ở đó, không biết đã đứng bao lâu. Cô ấy buổi sáng đã đi bệnh viện xử lý vết thương, mái tóc cũng đã bị cắt rất ngắn đến mức làm lộ rõ ưu thế của từng đường nét gương mặt tinh xảo, sạch sẽ, có chút gì đó rất giống Audrey Hepburn trong Roman Holiday. Đôi mắt cô ấy đen thẫm, chỉ đứng đó, yên lặng nhìn tôi. Tôi đi tới, lướt qua vai cô ấy. Chuyện này náo loạn rất lớn, phụ huynh của cả nam sinh lẫn nữ sinh kia gây áp lực, Phó Vĩ Nghiệp cũng bị mời đến trường, hiệu trưởng đích thân ra mặt điều phối. Cuối cùng, kết luận là bên kia bắt nạt trước, còn tôi chỉ là tự vệ và bảo vệ bạn học. Mọi chuyện chìm xuồng, hai người kia bị kỷ luật nặng, còn tôi không những không phải viết bản kiểm điểm, mà đến đại hội toàn trường sáng thứ 2, vẫn đứng trên bục, đại diện học sinh ưu tú phát biểu bài tôn sư trọng đạo đoàn kết bạn bè. Bạn thấy đấy, thế giới này vận hành như vậy, chỉ cần bạn đủ mạnh, mọi quy tắc đều sẽ mở cửa sau cho bạn. Tối hôm đó, tôi ngồi trên ban công vẽ tranh, mây lửa nơi chân trời bốc lên từ những khối nhà xám xịt, từng tầng một, lan dần về phía xa. Có tiếng gõ nhẹ vào cửa kính ban công, là Thẩm Thiên Diệp. Cô ấy là người rất biết chừng mực, xưa nay chưa bao giờ quấy rầy tôi khi tôi vẽ. Cô ấy đứng ngoài cửa kính, giọng rất khẽ, "Cảm ơn cậu." Tôi cầm cọ, ngồi trước giá vẽ, ngẩng đầu, bình thản nhìn cô ấy. Cô ấy cũng nhìn tôi, hai người im lặng đối diện nhau rất lâu, rồi tôi rời ánh mắt từ gương mặt cô ấy xuống bức tranh trước mặt, sau đó nói, "Sau này, cứ để tóc dài đi, tôi thích tóc cậu, rất đẹp." Thẩm Thiên Diệp sững lại, rồi không hiểu vì sao, bỗng mím môi cười, đôi mắt hồ ly ánh lên như có nước chảy. Cô ấy cười như vậy của thật rất giống mẹ mình, khí chất lạnh lẽo ban đầu như bị nung chảy trong khoảnh khắc, từ bạch mai biến thành hồng mai. Cô ấy nhìn tôi, ánh mắt như đang đón nhận một lời hứa. Được, cô ấy rời đi đã rất lâu. Tôi cúi đầu nhìn bức tranh trước mặt, mây lửa kéo dài đến tận chân trời, những tòa nhà xám lạnh, một ban công hình vòng cung nhô ra, trên đó là một cô gái áo đỏ, tóc dài, đang chống tay nhìn xuống. Gương mặt ấy là Thẩm Thiên Diệp. Tôi nhìn rất lâu, rồi vươn tay, xé bức tranh ấy ra, vo tròn trong lòng bàn tay. Thời gian cứ thế thoát cái trôi qua. Sau khi lên lớp mới, Sở Giáo dục ban hành quy định mới, tất cả các trường đều không được phép tổ chức giáo dục phân tầng mang tính đặc thù, nói cách khác là không được chia lớp theo thứ hạng thành tích. Tôi và Thẩm Thiên Diệp cũng trở thành bạn cùng lớp, không phân lớp chọn chỗ ngồi, vẫn dựa theo thành tích để chọn trước. Tôi là hạng nhất toàn trường, dĩ nhiên có đặc quyền tuyệt đối. Đến trước ngày khai giảng, Thẩm Thiên Diệp hỏi tôi, "Phó Sinh Sinh, ngày mai tôi có thể chọn ngồi cạnh cậu không?" Tôi liếc cậu ta một cái, giọng mỉa mai, "Thành tích của cậu từ dưới đếm lên đứng thứ 3 đúng không? Cậu nghĩ mình có cơ hội chọn đến cạnh tôi à?" Cậu ta mím môi, mí mắt rũ xuống. Tôi nhìn thấy hàng mi cong cong rũ xuống như cánh bướm, trông giống như thất vọng. Tôi quay mặt đi, tiếp tục nói, "Bày ra bộ dạng đó làm gì? Có thời gian thì đi làm thêm 2 bài tập đi. Dù trước kia cậu học ở trường nát, tiến độ bị tụt nhiều, thì một năm nay cũng đủ để bù lại rồi." Cậu ta không nói gì. Hơn 12 giờ đêm tôi ra ngoài uống nước, đi ngang qua phòng cậu ta vẫn thấy đèn còn sáng, cửa không đóng chặt. Tôi liếc vào một cái, cậu ta vẫn đang học thuộc bài tiếng Anh. Ngày khai giảng, tôi và Thẩm Thiên Diệp cùng đến trường. Tiết đọc sớm đầu tiên không cho tự học, giáo viên chủ nhiệm cầm danh sách dài, bảo chúng tôi lần lượt vào chọn chỗ. Tôi là người đầu tiên bước vào, phía sau vang lên những tiếng thì thầm khè khẽ, "Cậu ấy là Phó Sinh Sinh đó." Lạnh lùng thật, trước giờ chỉ có thể ngước nhìn cậu ấy trên bục nhận thưởng. Đúng vậy, giỏi thật sự, muốn ngồi cạnh cậu ấy ghê, sau này chép bài cũng tiện. Thôi tỉnh đi, đó là đóa hoa cao lãnh, chỉ để ngắm từ xa. Tôi nghe bạn từng học lớp thực nghiệm nói, cậu ấy chưa bao giờ làm bài tập, bảo là không đáng phí thời gian cho mấy câu hỏi ngu ngốc. Đỉnh thật, tôi ngồi xuống chỗ đã chọn, người xếp thứ 2 là bạn học cũ của tôi. Đúng vậy, là con trai. Tôi còn nhớ cậu ta tên là Đường Ngạn. Có chút ấn tượng vì cậu ta là lớp phó vật lý, nhưng mỗi lần thi vật lý đều thua dưới tay tôi. Giáo viên vật lý thường xuyên đem cậu ta ra trèo, bao giờ mới vượt được tôi đây? Cậu ta mỉm cười đi tới trước bàn tôi, cười hỏi, "Bạn học cũ, tôi có thể ngồi ở đây không?" Tôi ngẩng đầu nhìn cậu ta một cái rồi nói, "Xin lỗi, chỗ này có người rồi." Cậu ta như có chút tiếc nuối, một tiếng, sau đó ngồi xuống hàng ghế phía sau tôi.
Từ đó về sau, mỗi người bước vào lớp muốn ngồi cạnh tôi còn chưa kịp mở miệng, cậu ta đã rất chu đáo từ phía sau nói giúp, bên cạnh cậu ấy có người rồi, cho đến khi Thẩm Thiên Diệp bước vào. Lúc đó trong lớp thực ra đã gần như ngồi kín, cậu ta nhìn chỗ trống bên cạnh tôi, mím môi, có chút do dự, có lẽ là nghĩ chỗ này tôi để dành cho người khác, cũng có thể là cho rằng tôi không thích ngồi chung với ai, nên vị trí này mới để trống. Do dự một lát, cậu ta vẫn bước tới, hỏi, Phó Sinh Sinh, tôi có thể ngồi ở đây không? Đường Ngạn ngồi phía sau tôi vừa định mở miệng, tôi đã không đổi sắc mặt, đạp mạnh một cước lên chân cậu ta. Trong tiếng kêu đau đớn bật ra của cậu ta, tôi bình thản nói, chỗ này có phải của tôi đâu, cậu muốn ngồi thì ngồi. Ý cười nơi khóe môi Thẩm Thiên Diệp thoáng chốc biến mất, cậu ta ngồi xuống bên cạnh tôi. Thẩm Thiên Diệp cứ như vậy, bằng một cách vô thanh vô tức, bước vào vòng giao tiếp của tôi. Vòng quan hệ của tôi thực ra cũng chẳng có gì đáng nói, không phải do tôi chủ động xây dựng, nói đúng hơn là vòng quan hệ của cậu ta. Cậu ta học giỏi, gia cảnh tốt, lại khéo ăn nói, nên bạn bè không ít. Khi trò chuyện với người khác, cậu ta còn có thói quen hỏi ý kiến tôi, ví dụ như, hỏi Sinh Sinh đi, họ nói đề lớn cuối cùng của kỳ thi liên tỉnh hôm qua dùng công thức góc phức tạp với máy tính đồ họa đề giải, cậu làm thế nào vậy? Phó Sinh Sinh, trường bên cạnh có người tôi quen tổ chức một cuộc tiếp sức thi Olympic toán, cậu có muốn đi thách đấu cùng tôi không? Phó Sinh Sinh, đề lớn vật lý hôm qua tôi tìm ra một cách giải còn đơn giản hơn cách của cậu. Lâu dần, tôi trở thành người quen thuộc trong nhóm bạn của cậu ta. Tôi rất ít khi chủ động nói chuyện. Thông thường là khi bọn họ vì một vấn đề nào đó tranh luận mãi không xong, sẽ quay sang hỏi tôi, Phó Sinh Sinh, cậu phân xử thử xem. Lúc này, ánh mắt của mọi người đều đổ dồn về phía tôi đã quen rồi. Có lúc không muốn bị cuốn vào những tranh luận dây dưa kiểu đó, tôi sẽ nhún vai nói, tôi cũng không biết. Mọi người liền than trời một tiếng, nói tôi lừa họ. Trong lòng tất cả mọi người, dường như tôi là toàn năng không có chuyện gì là tôi không biết. Một lúc như vậy, Thẩm Thiên Diệp lại đứng bên cạnh tôi, lặng lẽ mỉm cười. Không biết từ khi nào, cậu ấy dường như đã luôn ở bên tôi. Tóm lại, đến khi tôi kịp nhận ra thì đã có một người bạn của Đường Yên tò mò hỏi tôi, Phó Sinh Sinh, cậu với Thẩm Thiên Diệp làm sao lại trở thành bạn thân vậy? Lúc đó tôi mới phát hiện, không biết từ ngày nào, tôi và Thẩm Thiên Diệp đã bị người khác vẽ lên dấu băng. Chúng tôi cùng nhau đi học, cùng nhau về nhà, cùng nhau ăn cơm. Tóm lại, trong mắt người ngoài, hai kẻ vốn dĩ luôn đơn độc lại trở nên như hình với bóng. Học Bá lạnh lùng, ánh mắt thờ ơ, dáng vẻ như thể cả thế giới đều là rác rưởi, và Hoa Khôi có gương mặt yêu nghiệt như hồ ly, nhưng lại xa cách, lạnh giá, cự tuyệt người khác ngoài ngàn dặm. Sự kết hợp này, nghĩ kỹ thì quả thật có chút kỳ lạ. Tôi làm ngơ trước những thay đổi diễn ra một cách âm thầm đó. Thay đổi duy nhất là tôi bắt đầu làm những bài tập trong sách giáo khoa, những đề vô cùng đơn giản. Tôi viết rất rõ ràng từng bước dài, không sót một bước nào. Có lần cậu ấy vô tình nhìn thấy tôi đang làm bài, kinh ngạc nói, Phó Sinh Sinh, cậu vậy mà cũng viết bài tập à? Tôi vẫn giữ vẻ cao lãnh thường ngày, thản nhiên đáp, thư giãn đầu óc. Cậu ấy lập tức không nói gì nữa. Tôi nghe thấy cậu ấy nhỏ giọng chửi một câu, đệt. Làm xong bài, tôi tiện tay ném cả sấp bài tập sang bàn Thẩm Thiên Diệp. Cậu ấy dựa vào cách giải của tôi mà suy một ra ba. Thực ra cậu ấy rất thông minh, chỉ cần điểm đến là dừng. Thành tích của cậu ấy nhanh chóng đuổi kịp, ít nhất cũng không còn giống trước kia, ngay cả phương trình bậc hai dạng cũng có thể giải sai. Có lúc tôi nhìn những câu sai trên bài thi của cậu ấy, thỉnh thoảng cũng nghĩ, chỉ cần mỗi môn nâng trung bình thêm 20 điểm là có thể cùng tôi thi đại học ở cùng một thành phố rồi. Hơi khó, nhưng không sao, vẫn còn 2 năm, cậu ấy sẽ đuổi kịp. Cuộc sống của chúng tôi cứ thế trôi qua trong yên bình, không chút sóng gió, từng ngày một. Cho đến khi 18 tuổi, tôi và Thẩm Thiên Diệp lên lớp 11, người đàn ông quanh năm hiếm khi về nhà, Phó Vĩ Nghiệp, bắt đầu thường xuyên xuất hiện. Lần đầu ông ta về nhà trong mùi rượu nồng nặc, vừa hay Thẩm Thiên Diệp mới tắm xong bước ra. Khi chỉ có hai chúng tôi ở nhà, cậu ấy vốn khá tùy ý, lúc đó tóc cậu ấy còn ướt, trên người chỉ quấn một chiếc khăn tắm. 18 tuổi, đường nét mày mắt của Thẩm Thiên Diệp đã hoàn toàn mở ra, giống như một đóa hồng còn hàm tiếu chưa nở rộ hoàn toàn, nhưng vẻ đẹp kinh người đã bắt đầu lộ diện. Phó Vĩ Nghiệp đứng ở cửa, cả người nồng mùi rượu, nhìn Thẩm Thiên Diệp mà sững sờ. Theo phản xạ, ông ta bật thốt lên một tiếng, Thiều Nghi, đó hẳn là tên của mẹ Thẩm Thiên Diệp. Tôi không động thanh sắc bước tới, đứng chắn trước mặt Phó Vĩ Nghiệp, chặn lại ánh mắt quá mức nóng rực và chấn động mà ông ta đang nhìn về phía Thẩm Thiên Diệp. Giọng tôi lạnh nhạt hỏi, giờ này về, có việc gì sao? Lúc này Phó Vĩ Nghiệp mới nhận ra sự thất thố của mình. Ông ta vội vàng thu hồi ánh mắt, như thể cổ họng rất khát, liếm liếm đôi môi khô khốc, rồi nói với giọng có chút lờ đãng, ngoài kia cũng chẳng có việc gì, nên về xem hai đứa sống thế nào. Tôi không nói gì. Thực ra, giai đoạn đầu Phó Vĩ Nghiệp biểu hiện vẫn khá bình thường. Ngày hôm sau tan học buổi tối về, ông ta vẫn ở nhà, còn ngồi ăn cơm cùng tôi và Thẩm Thiên Diệp. Trên bàn ăn, ông ta phá lệ quan tâm đến thành tích học tập của chúng tôi. Tôi và Thẩm Thiên Diệp đều là kiểu người không thích nói chuyện. Tôi vẫn im lặng như thường, Thẩm Thiên Diệp thỉnh thoảng trả lời vài câu cho có lệ, tuyệt nhiên không nhiều lời. Phó Vĩ Nghiệp tự mình uống rượu, có lúc ánh mắt lại vô thức dừng trên người Thẩm Thiên Diệp rồi lạc đi. Lúc ông ta đưa Thẩm Thiên Diệp về nhà, cậu ấy vẫn chỉ là một cô bé, còn bây giờ đã là một thiếu nữ hoàn toàn nở rộ. Phó Vĩ Nghiệp là kiểu đàn ông ở phương diện nữ sắc gần như không có giới hạn đạo đức.
Ánh mắt ông ta nhìn Thẩm Thiên Diệp khiến tôi buồn nôn đến mức muốn nổi da gà. Ngoài ra, trong công việc làm ăn, Phó Vĩ Nghiệp dường như cũng gặp rắc rối. Điều đầu tiên thể hiện ra là thời gian ông ta ở nhà rõ ràng nhiều hơn. Mỗi lần tôi và Thẩm Thiên Diệp về đến, ông ta đều đứng ngoài ban công, nhíu chặt mày, một tay hút thuốc, một tay gọi điện, sau đó là những khoảng thời gian dài ngẩn người. Có lúc ông ta thẳng tay ném điện thoại xuống đất, chửi một câu thô tục. Tôi từng hỏi ông ta có phải gặp khó khăn gì không? Ông ta vừa uống rượu vừa gắt gỏng xua tay, mày biết cái gì chứ? Đi chỗ khác đi, đừng làm phiền tao. Tôi lặng lẽ nhìn ông ta, không nói thêm lời nào. Có lẽ do ảnh hưởng từ môi trường gia đình khi trưởng thành, hoặc nói cho đúng hơn, bản thân tôi vốn là người lạnh nhạt, bạc tình. Đối với Phó Vĩ Nghiệp hay người mẹ ruột đã chạy theo huấn luyện viên phòng gym của tôi đều không có bất kỳ cảm xúc nào gọi là tình thân. Đương nhiên, Phó Vĩ Nghiệp đối với tôi cũng vậy. Ông ta nuôi con gái giống như nuôi một con chó. Sinh ra rồi thì không đầu tư tình cảm, không bỏ thời gian, chỉ vì không thể vứt thẳng đi nên buộc phải nuôi. Dù sao con chó này cũng sẽ tự biết chăm sóc bản thân, không chết là được, không gây phiền phức cho ông ta thế là đủ. Phó Vĩ Nghiệp nói vậy, tôi cũng không hỏi thêm nữa. Tôi quay sang hỏi Thẩm Thiên Diệp, cậu có muốn ở ký túc xá không? Tôi không nói lý do, một câu hỏi cụt ngủn, không đầu không đuôi, nhưng tôi nghĩ Thẩm Thiên Diệp hiểu. Cậu ấy do dự một lúc, rồi mới chậm rãi lắc đầu, giọng có chút chần chừ, không cần đâu, không sao. Tôi khựng lại một giây, cuối cùng cũng không nói gì thêm. May mà sau đó, Phó Vĩ Nghiệp lại quay về cái nết sống cũ, xuất quỷ nhập thần, vĩnh viễn không ở nhà. Tôi thấy dễ thở hơn. Thẩm Thiên Diệp đương nhiên cũng vậy. Dù cậu ấy chưa từng thể hiện ra ngoài, nhưng mỗi khi Phó Vĩ Nghiệp ở nhà, phần lớn thời gian Thẩm Thiên Diệp đều lặng lẽ ở trong phòng mình, gần như không phát ra tiếng động. Thỉnh thoảng Phó Vĩ Nghiệp bắt chuyện, Thẩm Thiên Diệp cũng luôn giữ khoảng cách vừa đủ, cảnh giác mà an toàn. Còn tôi chưa từng để hai người họ ở riêng trong cùng một không gian. Chuyện xảy ra vào tối hôm đó. Hôm ấy tôi ở lại trường giúp giáo viên sắp xếp tài liệu giảng dạy. Thẩm Thiên Diệp về trước, nói là sẽ nấu canh đợi tôi về uống. Sau khi xong việc, giáo viên lại giữ tôi lại nói thêm một lúc về chuyện được cử tuyển thẳng. Đến khi tôi rời trường, trời đã sẩm tối. Thực ra, trước khi mở cửa, tôi hoàn toàn không biết trong nhà đã xảy ra chuyện gì. Phó Vĩ Nghiệp đã rất lâu không về. Ông ta là kiểu nhà giàu mới nổi, trong nhà cái gì cũng chọn loại đắt nhất mà mua, nên cách ăn dĩ nhiên tốt đến đáng ghét. Cửa vừa mở ra tôi nhìn thấy thân hình đồ sộ của Phó Vĩ Nghiệp đè lên người Thẩm Thiên Diệp, trên chiếc sofa da bò màu nâu nhạt trong phòng khách. Tôi không nhìn rõ Thẩm Thiên Diệp, chỉ thấy từ dưới thân thể Phó Vĩ Nghiệp, một cánh tay trắng nõn mảnh khảnh giãy giụa vươn ra, run rẩy nắm lấy con dao gọt hoa của đặt trên chiếc bàn gỗ bên cạnh. Trong miệng Phó Vĩ Nghiệp nồng nặc mùi rượu, giọng say khướt, "Đừng sợ, cũng đừng sợ thua thiệt, đau một chút thôi, ngoan nào, đừng giãy, con giống mẹ con quá, Thiên Diệp, tao nuôi con, tao kéo con ra khỏi cái khu đèn đỏ đó, tao bỏ ra bao nhiêu tiền cho con coi như trả ơn đi." Sau khi câu nói đó rơi xuống, cánh tay mảnh mai đang nắm con dao bỗng khựng lại. Không rõ vì sao, tay cậu ấy run lên một chút, rồi buông lỏng. Thẩm Thiên Diệp giống như đã từ bỏ giãy giụa. Tôi không biểu cảm. Tôi xách chiếc bình hoa cổ đặt trên tủ giày ở Huyền Quan, không biểu cảm bước tới, không biểu cảm giơ tay, không biểu cảm nện thẳng xuống trán Phó Vĩ Nghiệp. Một tiếng trầm đục vang lên, Phó Vĩ Nghiệp ngã gục, bất động như chết. Tôi kéo mạnh thân thể ông ta ra, đá sang một bên, rồi tôi nhìn thấy Thẩm Thiên Diệp, cậu ấy nằm đó, không nhúc nhích, quần áo xộc xệch, nhưng vẫn còn nguyên, gương mặt trắng bệch, chỉ có đôi mắt là đen, đen sẫm, đen trầm, như hai giọt thủy ngân đen bị nhấn chìm trong thủy ngân trắng. Cậu ấy không khóc, ánh mắt trống rỗng nhìn tôi, không thể tập trung, như thể hồn vía vẫn chưa quay về. Trái tim tôi vốn đã treo lơ lửng, nay khoảnh khắc đó liền bị nhấn chìm trong một cơn phẫn nộ cuồn cuộn. Cơn giận ấy trong cơ thể tôi như cơn lũ phá đê, quét sạch lý trí. Nhưng đến cuối cùng, tất cả những cảm xúc bạo liệt ấy lại dồn nén thành một câu hỏi, lạnh đến thấu xương. Tôi nhìn Thẩm Thiên Diệp hỏi, vì sao không dùng con dao đó? Ánh mắt cậu ấy dần lấy lại tiêu cự, chậm chạp rơi xuống người tôi, môi khẽ run lên. Tôi nhìn thấy cậu ấy đưa tay ra, như phản xạ sau cơn sợ hãi, nắm chặt lấy vạt áo tôi giống như đang cố níu lấy một điểm tựa duy nhất. Nhưng tôi lùi lại một bước, né khỏi tay cậu ấy. Tôi cúi đầu nhìn cậu ấy, không cảm xúc, lặp lại, vì sao không dùng con dao đó? Vì sao không đâm hắn? Vì sao không đâm thẳng con dao đó vào người Phó Vĩ Nghiệp? Trong mắt cậu ấy dâng lên ánh nước vụn vỡ, nhưng cậu chỉ cắn chặt môi, một lời cũng không nói. Đến lúc này, cơn giận trong tôi cuối cùng cũng bùng nổ hoàn toàn. Tôi ngồi xuống bên cạnh cậu, một tay luồn vào tóc cậu, dùng lực vừa đủ để buộc cậu chỉ có thể nhìn tôi. Tôi hỏi, là vì cái gọi là báo đáp đó sao? Hắn nói hắn đã tiêu rất nhiều tiền cho cậu, nên cậu phải trả ơn hắn, cho nên cậu mới không phản kháng sao? Thẩm Thiên Diệp, hắn nuôi con ruột của mình còn giống như nuôi một con chó. Nuôi cậu, chẳng qua cũng chỉ là tiện tay nhặt một con chó hoang về nhà. Vui thì nén cho cậu cái bánh bao, không vui thì lôi cậu ra nấu thịt chó. Đến vậy mà cậu cũng không phản kháng sao? Cậu ấy không trả lời. Bàn tay tôi trong tóc cậu khẽ siết chặt hơn. Cậu bị ép phải nhìn thẳng vào tôi. Nước mắt cuối cùng cũng rơi. Giọt nước mắt ấy lặng lẽ trượt khỏi khóe mắt, rơi xuống mu bàn tay tôi, nóng đến mức như bỏng ra. Không biết là vì cơn đau ấy, hay vì tôi đã hoàn toàn mất kiểm soát. Tôi giữ nguyên tư thế đó, đột ngột cúi sát xuống. Khoảng cách giữa hai chúng tôi gần đến mức hơi thở quấn lấy nhau, nóng rực và rõ ràng.
Ở khoảng cách chỉ cách một hơi thở ấy, tôi hỏi cậu, chỉ cần là báo đáp, thì ai cũng được sao? Vậy nếu là tôi thì sao? Nếu tôi chưa kịp nói hết, bởi vì đột nhiên, cậu ấy vươn tay, vòng lấy cổ tôi, kéo mạnh tôi xuống. Cậu nhắm mắt lại, chủ động hôn lên. Tôi sững người. Rất lâu sau, cậu ấy mới buông tay, chủ động kéo giãn khoảng cách giữa hai chúng tôi. Tôi không biết lúc đó vẻ mặt mình thế nào, chỉ biết là cậu ấy đã hoàn toàn tỉnh táo lại. Cậu nói, rất chậm, rất rõ, không liên quan đến báo đáp. Việc tớ không xin ở ký túc là vì tớ muốn ở cùng cậu. Tớ không dùng dao, là vì hắn là bố của cậu. Tớ sợ cậu sẽ hận tớ. Cậu ấy ngưng lại một chút, rồi nói tiếp, nếu tối nay cậu không về, tớ sẽ dùng chiêu phòng thân cậu dạy. Tôi nhịn không được, chửi rất nhỏ một tiếng, chết tiệt. Sau đó, Phó Vĩ Nghiệp không còn gặp lại Thẩm Thiên Diệp nữa. Tôi và Thẩm Thiên Diệp cùng nộp đơn xin ở ký túc xá. Có lẽ do cân nhắc thành tích học tập của tôi, nhà trường đặc biệt sắp xếp cho chúng tôi một phòng đôi. Lý do thì nghe rất đường hoàng, tránh người khác làm phiền việc học. Tôi về nhà thu dọn đồ đạc, có gặp Phó Vĩ Nghiệp một lần. Ông ta lúc đó đã tỉnh rượu, đầu quấn băng như xác ướp Ai Cập, chỉ vào một đống tù lớn nhỏ, lắp bắp nói, đây là đồ ba mua cho con và Thiên Diệp, con giúp bà xin lỗi nó. Ông ta nói năng lộn xộn, hôm đó ba uống nhiều quá, không cố ý. Tôi lạnh lùng nhìn ông ta, uống say mà vẫn nhớ rõ từng câu báo đáp như thế à? Ông ta tức đến mức mặt đỏ bừng, trừng mắt nhìn tôi thu hồi ánh nhìn, giọng vẫn lạnh nhạt, đồ thì không cần, tiền ông đã tiêu cho Thẩm Thiên Diệp, sau này chúng tôi sẽ trả. Tôi dừng lại một chút, bổ sung thêm, tôi cũng có thể tự lo cho bản thân rồi, từ nay không cần tru cấp sinh hoạt phí nữa. Ông ta run lên vì giận, tôi không để tâm, xoay người rời đi. Một năm sau, tôi được tuyển thẳng vào ngôi trường đại học mình mong muốn. Thẩm Thiên Diệp cùng tôi đến một thành phố mới đầy giấy cơ hội. Cậu ấy bị một công ty giải trí để mắt tới, bắt đầu đóng phim. Chúng tôi thuê một căn nhà nhỏ bên ngoài trường. Cuộc sống ngày qua ngày, bình thường, giản dị, không sóng gió. Sau này, Thẩm Thiên Diệp nhặt về từ đoàn phim một con chó đất trắng nhỏ, đặt tên là Bánh Bao. Con chó này còn hoạt bát hơn cả hai chúng tôi cộng lại. Ngày nào cũng chạy vòng vòng giữa hai người, liếm mặt người này, rồi quay sang liếm môi người kia. Thẩm Thiên Diệp nói, Bánh Bao có tính cách giống cậu. Tôi từ trong đống dữ liệu và bàn thảo ngẩng đầu lên, gương mặt lạnh tanh hỏi lại, cậu có vấn đề về thị lực à? Bánh Bao chỗ nào giống tớ? Thẩm Thiên Diệp mặc chiếc áo len đỏ, ôm Bánh Bao ngồi trên sofa, chỉ mỉm cười, không nói gì, lặng lẽ nhìn tôi. Bánh Bao ở trong lòng cậu ấy cũng chẳng chịu yên, cố vươn dài cổ ra, lấy lòng liếm mặt cậu, ấn kiểu gì cũng không giữ nổi. Cuộc sống bình thản, vô tội vạ của tôi, ánh nhìn cũng lặng lẽ đỏ lên lúc nào không hay. Rồi tôi nghe thấy tiếng cười khẽ của cậu ấy ở bên cạnh. Sau đó nữa, tôi tốt nghiệp nghiên cứu sinh, gia nhập Cục Hàng không Vũ trụ, bắt đầu làm nghiên cứu hàng không. Khi ấy, Thẩm Thiên Diệp đã đóng không ít phim, trở thành ảnh hậu thực lực, sở hữu một đám fan nữ đông đảo đến mức rất hung hãn. Mỗi năm vào dịp Tết, tôi vẫn liên lạc với Phó Vĩ Nghiệp một lần, chỉ liên lạc chưa từng gặp mặt. Năm thứ hai sau khi tôi được tuyển thẳng, ông ta phá sản. Tôi giúp ông ta trả hết nợ, mỗi tháng đều chuyển tiền vào thẻ cho ông ta, coi như trả phần sinh dưỡng. Số tiền năm đó ông ta bỏ ra cho Thẩm Thiên Diệp, tôi cũng đã trả lại gấp đôi. Tóm lại, trên phương diện huyết thống, tôi không nợ ông ta, tổng cộng 20 triệu. Năm tôi 25 tuổi, tôi và Thẩm Thiên Diệp đăng ký kết hôn ở Nepal. Không biết tin tức lọt về trong nước bằng cách nào, bị phơi bày ra ngoài. Thân phận của tôi bị đào lên, mạng xã hội dậy sóng, nói gì cũng có, nhưng mắng chửi thì chiếm đa số. Để bảo vệ tôi, Thẩm Thiên Diệp tuyên bố rút khỏi giới giải trí. Sau đó, Đường Ngạn đứng ra đăng một bài viết. Anh ta lấy thân phận bạn học cũ, kể lại những chuyện thời cấp 3, không dẫn dắt dư luận, chỉ nói trong mắt anh ta, tôi và Thẩm Thiên Diệp là những người như thế nào. Tiện thể, rất kín đáo mà khoe một chút chúng tôi ưu tú ra sao. Cuộc khủng hoảng truyền thông nhanh chóng lắng xuống. Chúng tôi thậm chí còn có một lượng lớn CP fan. Nữ đại lão ngành hàng không vũ trụ và ảnh hậu giới giải trí thiết lập cường cung này, mọi người ăn rất vui vẻ. 2 năm sau, Thẩm Thiên Diệp dần rút hẳn khỏi giới. Chúng tôi nhận nuôi 2 bé gái. Năm đầu tiên đón Tết, tôi và Thẩm Thiên Diệp dẫn 2 đứa nhỏ cùng nhau dàn câu đối. Đêm qua gió xuân vừa vào cửa, sáng nay liệu biết rủ Vende, Hoan Văn, hẹn gặp các bảo bối ở câu chuyện tiếp theo.